Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ thực hiện một dự án cực kỳ thú vị, đó là phục hồi một chiếc xe mô hình 16 chỗ đã bị tháo rời thành một chiếc xe điều khiển từ xa. Đây là chiếc mô hình đã được tháo rời trước đó, dường như chủ nhân của chiếc xe này đang cố gắng cải tạo trở thành một chiếc xe điều khiển, giống như cách một kênh YouTube nào đó đang làm nhưng có vẻ không thành công. Mục tiêu của chúng ta ngày hôm nay là phục hồi và tạo ra chiếc xe điều khiển hoàn chỉnh từ mô hình này. Mình sẽ bắt đầu bằng việc phân tích cấu trúc của xe, xác định các điểm có thể nâng cấp, lên kế hoạch phương án thực hiện, rồi sau đó thì mình sẽ lắp ráp các linh kiện như là động cơ, cầu sao, bộ phận thu phát để nó trở thành một chiếc xe điều khiển hoàn chỉnh. Bây giờ là lúc để thực hiện kế hoạch đó, và các bạn đừng quên đăng ký kênh, bật thông báo để không bỏ lỡ phần tiếp theo của các dự án rất hay sau này. Cuối cùng, khi tất cả mọi thứ đã sẵn sàng, chúng ta sẽ thực hiện kiểm tra bước cuối. Mình quên nói là mình đã thêm cho nó một số đèn tín hiệu như là xi nhan, đèn pha ở phía trước. Sau khi đã kiểm tra hoàn thành xong, mình sẽ giao nó đến tay chủ nhân thật sự. Và đó là cách
mà mình đã biến đổi một chiếc mô hình 16 chỗ thành một chiếc xe điều khiển từ xa. Hy vọng video này sẽ cung cấp cho bạn những ý tưởng và cảm hứng cho các dự án tương lai của bạn sau này. Đừng quên nhấn like và subscribe để theo dõi những video mới nhất từ kênh của mình. Cảm ơn các bạn đã xem và chúc các bạn một ngày tốt lành.